người nhập cư, người sống không nổi với ruộng đồng, người thiếu kỹ năng, trình độ, vốn liếng. Họ chọn ra vỉa hè để sinh tồn. Dân, những người già, người già người ta tiện đâu ta mua đấy, hỏi về đến chợ nó xa. Vì cuộc sống ấy, con nhà chị nó ăn học bây giờ các người không đi thế thì chị làm gì có tiền. Không cho bán hàng, tất cả những người bán hàng trên vỉa hè ở quê ra để mà sinh sống thì tôi đành chấp nhận thôi, tôi là phải đi tìm việc khác. Thỉnh thoảng những bị công an bắt thì người phải chịu phạt thôi. Đã có quá nhiều lệnh cấm, nhiều giải pháp, nhưng thực tế cho thấy để đòi lại không gian vỉa hè không thể dựa vào những cuộc đuổi bắt tạm bợ. Chúng ta được gì nếu công nhận và quản lý thay vì gạt bỏ nền kinh tế vỉa hè? Một góc nhìn khác về vỉa hè và văn minh đô thị. Rubik Thời sự, sinh kế vỉa hè. Quý vị và các đồng chí đang theo dõi chương trình Rubik Thời sự của kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam. Thưa quý vị, năm 2016 tiếp tục được Hà Nội chọn là năm văn minh đô thị với kỳ vọng sẽ đưa thủ đô ngàn năm văn hiến trở thành một thành phố đẹp, có kỷ cương và thu hút nhiều khách du lịch. Thế nhưng bài học của hàng chục năm qua cho thấy là giải quyết vấn nạn lấn chiếm vỉa hè bằng các biện pháp mạnh thường chỉ có tác dụng trong một thời gian ngắn mà thôi. Vậy thì liệu có nên chấp nhận một phần thực tế của nền kinh tế vỉa hè hay không, và để tìm các cái giải pháp quy hoạch phù hợp thay vì cấm đoán? Đã có rất là nhiều tổ chức tiên phong trong giải pháp quy hoạch vỉa hè hòa hợp với lợi ích của đô thị cũng như lợi ích của những người dân. Và trong chương trình Rubik Thời sự ngày hôm nay thì chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu chị Vương Diễm Thúy Ble là Giám đốc Viện Hợp tác Phát triển châu Âu IECD, và ngồi bên cạnh chị Thúy là chị Lê Tú Uyên là người sáng lập dự án 5.000 xe đẩy bán hàng cho phụ nữ vỉa hè. Vâng, trước tiên xin được cảm ơn chị Thúy và chị Uyên đã dành thời gian với kênh truyền hình Quốc phòng Việt Nam. Vài quả xoài, 5 bao quả dứa, 3-4 cân cam. Bà Còng đã bán hàng dưới gốc cây này được hơn 10 năm. Tuổi già sức yếu, không có lương hưu, vỉa hè là chốn mưu sinh duy nhất của bà. Nhà bà đấy khi nghèo quá thì bà phải đi kiếm đồng xu để bà tiêu pha, không phải nhờ các con, khổ lắm. Nay đi có công việc này xin các con thì khổ, kể cả được 50-30 mẹ vẫn phải ở. Do cuộc sống mưu sinh thì cái người vi phạm ấy, người ta sẽ có những cái mà để né tránh lực lượng chức năng. Ví dụ mình ra quân, mình kiểm tra, mình xử phạt thì họ tránh đi. Khi mình không có đủ lực lượng để cắm chốt thì họ lại bung ra. Rất nhiều người dân thủ đô từ lâu đã coi vỉa hè không đơn thuần là nơi dành cho người đi bộ. Bởi một đoạn vỉa hè như thế này có thể đem lại kha khá thu nhập. Và vì thu nhập, vì cuộc sống, những cảnh tượng như thế này cứ lặp đi lặp lại. Thưa chị Thúy và chị Uyên, là ở nhân vật bà Còng ở trong cái đoạn clip vừa rồi thì có lẽ là một cái nhân vật rất điển hình đại diện cho hàng trăm hàng ngàn người buôn bán trên vỉa hè. Liệu chúng ta có thể cấm đoán được những cái người buôn bán tương tự như nhân vật bà Còng ở cái phóng sự trên hay không? Cấm thì chắc chắn là sẽ rất là khó khăn. Và đồng thời nữa, nếu mà ngày nào mà còn người mua thì chắc chắn là sẽ còn người bán. Nếu mà mình muốn giải quyết cái vấn đề này thì mình phải giải quyết cái phần sinh kế của mấy người mà đang ở trên con đường buôn bán vỉa hè. Biện pháp cấm đoán sẽ là một cái biện pháp gây tốn nhiều chi phí, nguồn lực quản lý của nhà nước và gây ra một số tiêu cực. Thay vì cấm đoán thì nên tạo điều kiện cho họ để họ có thể buôn bán một cách hợp pháp. Đa số lực lượng quản lý trật tự của Hà Nội thì cũng đã thừa nhận rằng là khó có thể cấm đoán triệt để cái hoạt động mà lấn chiếm và buôn bán trên vỉa hè. Một phần là bởi lực lượng của họ quá mỏng, họ không thể kham nổi cái công việc đấy. Một phần nữa họ cũng nhận thức rằng là nếu như mà cấm thì rất nhiều người dân sẽ rơi vào cái cảnh cùng đường khi mà cái sinh kế của họ bị tước đoạt, đúng không ạ? Chúng ta thấy có một cái sự nhập nhằng giữa lý và tình ở đây. Vậy khi mà cái sự nhập nhằng này vẫn còn và kéo dài như vậy thì nó sẽ gây ra những cái hệ lụy gì thưa chị? Nhà nước phải đưa ra một cái khuôn khổ hoạt động hay là buôn bán minh bạch rõ ràng để tạo cái sự dễ dàng làm việc cho cả hai bên, vừa chính quyền địa phương và vừa mấy anh chị đang buôn bán vỉa hè. Tại vì Thúy thấy là người ta đi buôn bán sinh kế vỉa hè vì cái này là cái con đường cuối cùng.
là người ta bị thiệt thòi tổn thương về mặt kinh tế, khuôn khổ pháp lý ngày nào mà chưa có rõ, thì tạo ra một cái áp lực về tâm lý. Càng ngày thì cái mâu thuẫn này nó sẽ càng lớn. Xét về góc độ kinh doanh thì những cái người mà mưu sinh ở trên vỉa hè thì họ cần điều gì ạ? Dĩ nhiên ngoài ra vốn, ngoài ra kỹ năng thì họ cần một cái khuôn khổ hoạt động bền vững, ổn định để có thể xây dựng một cái kế hoạch phát triển trên con đường dài. Cần sự kết hợp của nhiều bên và đặc biệt là về yếu tố pháp lý, là cho họ một sự an tâm. Họ có thể đầu tư cơ sở vật chất cố định, kiên cố mà không bị ai lùa ai đuổi. Cứ khoảng 2 tháng một lần, buổi lễ tổng kết chương trình hỗ trợ người kinh doanh nhỏ như thế này lại được tổ chức tại Văn phòng Viện Hợp tác và Phát triển châu Âu. Từ năm 2013, Viện Hợp tác và Phát triển châu Âu đã triển khai tại thành phố Hồ Chí Minh chương trình hỗ trợ cho các hộ kinh doanh cá thể. Đã có gần 40 lớp học được tổ chức với khoảng 500 học viên. Rất nhiều người trong số đó là những hộ kinh doanh buôn bán trên vỉa hè. Cách tổ chức thì rất là chu đáo, mang lại cho người dân những cái cách mà học, hiểu biết mới về cái phương thức, cách thức mình buôn bán sao cho có lời nhất, có lợi nhất cho người dân. Giữa tháng 5 vừa qua, một sự kiện kết nối sinh kế vỉa hè bền vững cũng được IECD tổ chức. Đây là nơi kết nối các tổ chức phi lợi nhuận, doanh nghiệp xã hội và chính quyền địa phương để tìm được tiếng nói chung trong việc tạo ra sinh kế bền vững cho những người mưu sinh trên vỉa hè. Mới bắt đầu hoạt động thì cái cửa hàng cái tổng thu nhập nó khoảng 4 triệu. Cho tới bên đây đã tăng lên được khoảng 7,5 triệu. Hỗ trợ cho những ngành buôn bán nhỏ lẻ như vậy thì chúng ta sẽ tạo được một môi trường làm việc cho họ tốt hơn, về an sinh xã hội họ tốt hơn và nuôi sống bản thân họ. Thứ hai nữa là các vấn đề mà về hình ảnh và vẻ đẹp mỹ quan của đô thị sẽ được càng tốt hơn nữa. Từ trước đến nay thì có lẽ bản thân của tôi và các chị và ngay cả bản thân những người kinh doanh vỉa hè thì họ đều nghĩ rằng cái hình thức kinh doanh đấy là hình thức kinh doanh rất là manh mún và nhỏ lẻ. Thế nhưng cái quan điểm của IECD khi mà thành lập dự án này thì lại cho rằng là người kinh doanh vỉa hè cũng là chủ doanh nghiệp. Sự thay đổi này thì sẽ mang lại điều gì? Bên dự án của Thúy rất là cố gắng làm cho mấy anh chị đang buôn bán cá thể này xác định được và chấp nhận cũng như là đánh thức cái tư duy của họ. Tại vì trước đây họ không có cái suy nghĩ đó, nhảy ra buôn bán vì phải có chén cơm. Thì nếu mà họ chấp nhận điều đó, họ sẽ có cái tư duy của họ sẽ mở ra, phát triển lâu dài, có bài bản, có kế hoạch, có mục tiêu. Em trực tiếp em đi làm việc với họ thì họ bán ấy, thì đôi khi họ tính ra thì rất là lời. Một ngày họ được 100 mấy 200, nhưng cái thực tế họ chỉ biết trừ đi cái nguyên vật liệu chính thôi. Họ không biết trừ đi những cái nguyên vật liệu phụ, rồi bao bì, rồi chi phí đứng, rồi tất cả những cái nguyên vật liệu liên quan. Hơn nữa họ cũng chưa tính lương của mình vào đó. Thì họ thấy rất là lời, nhưng mà cuối tháng họ không biết tiền nó đi đâu hết. Rồi họ cứ công nợ, họ xoay vòng, họ không tính được là giá nên bán bao nhiêu, họ định giá cho cái việc mình bán rất là thấp. Nên chính vì vậy họ cũng đánh thấp cái chất lượng sản phẩm mình bán ra luôn. Tại vì họ thật sự họ không có tiền để họ nâng cấp lên. Như vậy nó sẽ trở thành một cái vòng luẩn quẩn khi mà chúng ta không có kỹ năng. Tức là ngay cả cái việc mà kinh doanh những cái thứ nhỏ nhất trên vỉa hè thì chúng ta cũng cần kỹ năng. Đúng rồi. Đang chạy một cái dự án ở thành phố Hồ Chí Minh là một cái dự án đào tạo kỹ năng quản lý và hỗ trợ kinh doanh nhỏ. Làm sao cho mấy người đang buôn bán vỉa hè thoát ra hay là có cái nguồn kinh tế bền vững hơn. Mình cũng biết là chính quyền địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời là phòng kinh tế quận 1 cũng đang chuẩn bị một cái dự án thí điểm tạo một cái đường phố ẩm thực. Từ đó Thúy mới thấy là mình nên tạo một cái sân chơi chung để mời 3 đối tượng đó lại để chia sẻ, tạo một cái kênh thông tin thêm để hỗ trợ giai đoạn mà nhà nước đang nghiên cứu, lắng nghe. Cái dự án hiện nay tôi đang triển khai là tôi cung cấp một gói cái xe đẩy cho tới phương thức quản lý kinh doanh tiếp thị
sự đồng bộ về sản phẩm cho những người kinh doanh vỉa hè. Họ tham gia vào cái chuỗi của dự án như một nhân viên của một công ty, họ có một chức danh và họ sẽ tuân theo các cái nguyên tắc mà bên cái dự án đề ra. Thu nhập tối thiểu mà dự án đang mong muốn hướng đến là tối thiểu đạt 5 triệu đồng một người cho 8 giờ làm việc một tháng của họ. Có vẻ như cái ý tưởng của bạn thì có cái sự tương đồng nào đấy với cái dự án, cái đề án thí điểm hiện nay quận Nhất ở thành phố Hồ Chí Minh đang muốn triển khai, đấy là xây dựng những cái tuyến phố ẩm thực. Nếu mà có thể ví von ấy thì Ủy ban Nhân dân quận 1 hoặc là Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho phép mở rộng về con đường pháp lý. Còn chúng tôi những cái doanh nghiệp như chúng tôi như 5.000 xe thì chúng tôi sẽ thực hiện về cái phần nội dung. Sự tham gia của các cái tổ chức xã hội, các cái doanh nghiệp thì có ý nghĩa như thế nào đối với việc tạo nên cái sinh kế bền vững cho những người mà kinh doanh buôn bán trên vỉa hè? Thúy không tin rằng là nó sẽ có một cái phương pháp duy nhất và hoàn hảo. Thúy sẽ tiếp tục phát triển điều hành cái dự án của ICD ở thành phố Hồ Chí Minh là chương trình đào tạo kỹ năng quản lý và hỗ trợ kinh doanh nhỏ. Chung cái khuôn khổ của chương trình này nó có 2 hợp phần, một hợp phần là đào tạo kỹ năng và một hợp phần là hỗ trợ kinh doanh nhỏ và siêu nhỏ. Kinh doanh vỉa hè của họ càng ngày càng phát triển tốt, từ đó sẽ ngắn cái thời gian mà họ đứng ở vỉa hè và họ sẽ có thể là vào cửa tiệm. Sau đó thì mình sẽ viết cái báo cáo gửi cho cộng đồng, ai muốn tham khảo hay là chính quyền địa phương mà muốn tham khảo để cũng như là sử dụng cũng như là một cái kênh thông tin thêm. Rất cảm ơn những ý kiến của chị Thúy cũng như là chị Uyên đã chia sẻ với chúng tôi ngày hôm nay. Và hy vọng rằng là trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ có thể trở lại câu chuyện này để nghe thêm nhiều tin vui từ các cái dự án cộng đồng tương tự như thế này dành cho những người mà buôn bán trên vỉa hè. Một lần nữa xin cảm ơn hai chị. Cảm ơn chị. Thưa quý vị và các đồng chí, khi mà người dân vẫn còn thích mua hàng hóa trên vỉa hè thì chắc chắn những người kinh doanh buôn bán nhỏ lẻ vẫn sẽ không bao giờ từ bỏ hoạt động sinh kế của mình. Một thành phố phát triển và đáng sống là thành phố mà nơi đó luôn tạo ra cơ hội cũng như chất lượng cuộc sống tốt đẹp cho các thành phần cư dân khác nhau. Và chúng ta có thể thấy rằng là thay cho các giải pháp ngăn cấm thì chúng ta nên hướng tới những giải pháp tổ chức để có thể sống chung với hoạt động buôn bán nhỏ lẻ trên vỉa hè. Câu chuyện vỉa hè bị lấn chiếm, hành trình đi đòi lại vỉa hè không phải là cá biệt ở Việt Nam. Nhưng chỉ từ những khó khăn như vậy thì chúng ta mới chứng tỏ được sức sáng tạo và năng lực xây dựng không gian chung của chính quyền, cũng như là những cư dân, những người dân sinh sống nơi đô thị đó. Và để khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay thì xin được gửi đến quý vị một phóng sự về mô hình áp dụng tại thủ đô Jakarta, Indonesia. Như cách làm phù hợp thì chính những người kinh doanh buôn bán trên vỉa hè, những người chiếm dụng vỉa hè tự cảm thấy rằng họ sẽ phải chăm sóc không gian vỉa hè cho cư dân thành phố một cách chủ động hơn. Xin kính chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị vào chương trình lần sau. Lâu nay, việc lấn chiếm lề đường làm nơi buôn bán mưu sinh là một thực trạng đau đầu ở Jakarta, Indonesia. Các biện pháp mạnh với những người dân nghèo là điều tối kỵ trong cách hành xử của chính quyền, nhất là các quyết sách đó lại liên quan đến chuyện miếng cơm manh áo của người dân. Chính vì thế, để bảo vệ các vỉa hè khỏi sự lấn chiếm không thể tránh khỏi, chính quyền Jakarta đã chủ động để cho nông dân tràn lên chiếm cứ các vỉa hè thủ đô để trồng cây cảnh. Những người làm vườn ở Jakarta phải đăng ký với chính quyền về các khoản vườn cũng như những loại cây cảnh mình sẽ canh tác. Để đảm bảo mỹ quan và tính hợp lý, trên mỗi tuyến phố sẽ chỉ được trồng những loại cây cảnh nhất định. Những vỉa hè rộng lớn dành cho các loại cây to lớn, những vỉa hè nhỏ hơn thì được trồng cây nhỏ và hoa. Nhưng dù vỉa hè có lớn hay nhỏ, thì vẫn phải dành một lối đi thông suốt rộng rãi theo quy định cho người đi bộ. Trời nắng chang chang mà dạo bước trên những con đường mát mẻ, dợp hương hoa của Jakarta, du khách cũng cảm thấy vô cùng hài lòng.